Em còn tiền ở đấy không? Cho anh mượn 1 triệu mai anh trả ngay. Hình như thiên hạ có đồn ở nhà họ Hứa vẫn còn nam nhân. Mà hết tiền rồi anh ạ. Nay chị có tí việc, em tăng ca làm giúp chị ít sổ sách, để cho chị về sớm nhá. Dạ vâng ạ. Ở đời có mấy cái ngu, làm thay đến lúc đi tù không oan. Này cậu kia, cậu trù ai tù tội đấy hả? Đâu, nói phong long mà, có chỉ định ai đâu. Đang làm thơ ấy mà. Thịt thiêu thì cũng có giỏi, người không nhiều chữ học đòi làm thơ. Đúng, hợp lý. Văn chương đợi đến kinh kỳ, lên quan nhờ bố thì biết gì chuyện thơ. Cứ đợi đấy.